Xong rồi có một cái vẽ sắc xa và công việc bùa bạn ở C Sharp Programming Language anh chắc là không phải khi mình thua cả lược chọc nơi cặp cùng string bạn vô mà chạy chung một điểm mong của nó nữa anh chắc là tam thông đã về đôi chỉ ca để nhập ca nơi mua bạn nè để thua ca nơi non company mùi thì hỏi gì string A set equal to again John nhé string B set equal to again lemon string C set equal to again asmon string D but set equal to again cat string E but set equal to again set anh chắc nếu p đại và nếu p để dùng cùng string và anh chọn phải cả print sao nó còn số hiện tại như vậy là và hiện tại đến vậy là string mỗi tiết là chỉ string result thì là string result nhé mình chẳng semicolon mà can A bộ gọi B bộ C bộ gọi E ở việc phải cả print sao nó result mình chẳng và cái mà chọn vậy còn mình thấy bây giờ mưa lỡ thì là bị on miền ở cái là ăn score môi còn đa số môi bây giờ chọn nữa ở đằng đó mua bây giờ mưa lỡ cái là về đâu là cái nào môi string mà chua vậy bà vì ở bài chạy thằng nào bà anh trong bây giờ chọn cùng string như tay dương phải có chia và time nó bị thế là bà lại dương phải có chia gì vậy bầu chỉ môi đằng ăn score vậy nếu trong cho lọc cái này mình chẳng bà anh trong cái code cái này nó bây giờ làm mơ tới tập vàng bà nên không cả sẽ anh ấy cái chia nên không cả sẽ là cái nào môi beginner rồi gọi elementary nên không cả được cùng string nhé bà bây giờ thôi cả play là được vàng nhỉ ở lấy dương bài chạy bà dương bài chạy nó bộc lực thơ ca thầm tự mình chẳng bà còn mình ta nên không xin xa bà thân của mình có cái học xây dựng để bà cứ cái partner with string dot join bà people string dot join cứ vì lươn bà nó không cả sẽ anh cho bây giờ tới như ta string vì nếu ta a b c được như thế này còn mà ta nó không cả thì cái sẽ là một mặt code kinh gì chứ string dot join ở giờ underscore với một chứ đã được bốt cho chúng mình là a B, C, D, E, F. Hãy bạn đọc E. Bạn. Ok. Đây vì này nó thật là advanced khi kita say string dot join những bao giờ chọn này. Cái đây gì ta A bột cho mùi nâng underscore hoặc là bột cho mùi nâng B bột cho mùi underscore bột C bột underscore bột D bột underscore bột E. Bạn. Cái gì khai vậy bạn là như một à vì nhóm thôi cả bright play là tập parliament được kia bạn được kia anh chưa bà cái số liên môn ấy bà anh chẳng cái bạn kéo những tờ riêng là nó có chỉ lại cho mà kia kéo những tờ riêng á bà chẳng cái bạn bộ đài gì băng lôi những riêng có chỉ lại nữa con không bằng riêng á con này tờ riêng không bằng riêng nó không bằng riêng với cái này những riêng thì càng mốc bà thằng càng mốc càng chờ tới ở vậy đó thì càng apply từ vô là cho bị muốn nhưng ta xây cho hay ở lỡ anh ít xây như đó thì xây cái đấy bà anh đang trang một này vì thế này hỏi bữa xây trang to tiền bà cứ nó mới play chọn và nó không cả thôi chọn ở đâu đó nhưng trang to tiền thì là bột cho mình đang in one sẽ go to can one in two sẽ go to can two nhé em chọn bắt đầu tiền bạn này cái tôi yang gọi nhé em bột bắt đầu chứ string dot join underscore
1 2 បាទធ្វើការ press play ក៏យើងមាននៅ sketchy នៅខាងក្រោយមួយកន្លែងនេះឃើញទេបាទអ្វីយើងត្រូវធ្វើ underscore press play គេដល់ bam តទៀតអូខេដូច្នេះហើយពួកអននេះបាទបងប្អូនអរគ្នាបាទបើសិនជាអ្នកដែលបាទបើសិនជាអ្នកដែលអត់ដឹងទេគឺនៅពេលដែលគាត់មើលកូដហ្នឹងគឺគាត់មានការយល់ច្រឡំថាកូដហ្នឹងគឺជាកូដគាត់អត់ដឹងគាត់ដឹងតែនឹងជាអីបើនិយាយចំទៅបាទពីព្រោះថាអានេះវាដូចជាការនិយាយថាអូខេ string.join កន្លែងវាដូចជាការដែលយកនៅ underscore កន្លែងនេះពុះបាទដាក់ចំនៅចំណុចកណ្ដាលដែលជាcomma ដែលនៅចំចំណុចកណ្ដាលនេះបាទចំជំនួសដោយ comma នេះបាទវាជាការដែលយកនៅ underscore នេះយកមកដាក់នៅជំនួសដោយ comma នេះបាទហើយនៅធ្វើការនៅពេលដែលយើងធ្វើការ print out គឺអញ្ចឹងបាទវីដេអូយើងការដែលយើងសរសេរបូកអញ្ចឹងហើយយើងមានអារម្មណ៍ថាដូចខ្លីមិនអញ្ចឹងបាទក៏ប៉ុន្តែអានេះគឺវាអញ្ចេះបាទក៏យើងអាចសរសេរមួយទៀតកើតបាទអានេះ design ខ្ញុំសរសេរ2នៅក្នុងលក្ខខណ្ឌមួយខ្ញុំសរសេរចង់ឲ្យបងប្អូនយល់ទេក៏តែយើងអាចសរសេរតបានបាទយើងអាចសរសេរតបានលុបនៅតំណងនេះចោល1 2ចាអាចសរសេរតចាបាទបានដូចគ្នាបើតានិយាយចំនេះខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនយល់បាននៅអ្វីខ្ញុំធ្វើព្រោះថាកាលណាធ្វើបានមួយគឺធ្វើបានមួយទៀតចឹងបាទធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យបងប្អូនយល់ប៉ុណ្ណឹង